Và để tóm lại cái bộ mô hình F4 này, những cái điểm khen, những điểm chê, thì câu hỏi mà các bạn đặt ra là vậy cuối cùng rốt cuộc bộ mô hình này có đáng tiền, có đáng mua, có đáng sưu tầm không? Thì câu trả lời của mình là xin chào mừng tất cả mọi người đã quay trở lại với kênh review mô hình Resin và mình là Bioton. Trong clip mới nhất vừa qua, mình đã làm một clip so sánh giữa hai bộ mô hình Vegeta và Goku của hai studio, đó là Infinity và VKH. Thì mình nhận được nhiều cái bình luận của các bạn là tại sao lại không so sánh về cái bộ mô hình S4 này và sao không review bộ hình này. Thì có một lý do là tại vì cái bộ mô hình này nó không cùng size với lại hai bộ mô hình kia. Bộ hình này là tỷ lệ size lớn hơn là size 14, hai bộ kia là 16, nên nó sẽ không cùng size, nên nó sẽ rất là khó so sánh. Và hôm nay mình sẽ dành riêng một cái clip này để cùng với các bạn review về bộ mô hình này, mà mình tạm gọi là bộ mô hình quốc dân. Bởi vì rất là nhiều người biết về con fish này, và hầu như khi mà hỏi đến Vegeta và Goku đánh nhau Resin thì tất cả mọi người đều nhớ đến cái bộ mô hình của F4 này, mặc dù nó là cái mô hình sinh sao đẻ muộn ra sau cùng. Và bây giờ mình xin mời các bạn hãy cùng với mình lắp ráp bộ hình này nha. Ráp xong cái bộ mô hình Goku và Vegeta Majin của F4 Studio. Thì đây là một cái bộ mô hình mình gọi là bộ mô hình quốc dân đi, bởi vì cái bộ mô hình này nó phổ cập tới rất nhiều người biết, từ Việt Nam cho tới nước ngoài. Từ những cái hình demo ban đầu của hãng đã gây ra một cái cơn sốt cho cộng đồng chơi Resin. Rất là nhiều người trông chờ cái bộ mô hình này ra đời, kể cả cá nhân mình. Mình nhận được bộ mô hình này vào tầm khoảng tháng 7 tháng 8 năm 2020 đó, nhưng mà mình đã đặt nó trước cả hơn nửa năm trời. Từ cái ban đầu á, cái bộ mô hình này á, nhà sản xuất đưa lên những hình mẫu, những cái mẫu sản xuất ban đầu luôn. Cái chi tiết áo ở đây các bạn đã thấy đó, thì cái chi tiết áo có một cái đầu tiên, cái hình chính thì nó sẽ có một cái chữ ở đằng sau, một cái vòng tròn chữ ở Kame, nhưng mà sau đó thì cộng đồng người chơi người ta nói là cái chữ hình này không đúng, và cuối cùng là nhà sản xuất người ta đã lược bỏ đi cái chữ áo đằng sau, thì làm cho nó chậm đi khoảng chừng mấy tháng so với cái lịch trình mà phát hành ban đầu của hãng. Thì để đánh giá bộ hình này trước mắt thì mình sẽ khen trước đi ha. Thì đầu tiên cái mà đập vào mắt của chúng ta ngay lập tức đó chính là đây là một bộ mô hình rất to. Mình phải nói là rất to luôn, to hơn so với cái cảm nhận, cái nhìn cái hình ảnh của nhà sản xuất ban đầu. Thì cái khi mà mình nhận hàng thực tế thì mình cảm giác là nó quá to. Người Việt mình á thì phải thích á, là tiền ít nhưng mà thật nhiều. Thì F4 đã mang lại cho chúng ta một cái bộ mô hình đúng như câu nói đó, tiền ít nhưng thật nhiều. Một cái bay với đường kính mình nghĩ tầm khoảng chừng 60 cm và rất là hoành tráng. Đập vô mắt chúng ta cái cảm nhận đầu tiên là quá hoành tráng. Và như các bạn cũng đã thấy á, là nhà sản xuất người ta rất là chăm chút, rất là nhiều những cái chi tiết nhỏ, chẳng hạn như là cái bay tuy là nó to như vậy nhưng nó vẫn in hình ở dưới, in số ở dưới, đánh dấu ở dưới, để cho cảm giác mình tạo cho cái người chơi cảm giác như là một cái tăng thêm cái giá trị của bộ mô hình. Bay á, được thiết kế theo một cái hình dạng của một cái đế của cái trứng Mabu đó, các bạn thấy đây là cái phần chữ Majin nè, còn ở đây là cái đế tím, như là cái đế để bệ cái trứng Mabu ở trên vậy đó, đây giống vậy nè. Nên là mình cảm thấy rất là sáng tạo. Và sau đây thì mình sẽ nói về hai nhân vật chính của chúng ta, đó là Goku và Vegeta. Goku Vegeta được làm theo tỷ lệ size 14 rất là to, và đúng cái này đúng tỷ lệ 14 luôn. Và chế tác khuôn mặt của nhà sản xuất làm về face thì rất là đẹp đó, các bạn đã thấy face của Goku nè, nhìn rất là đẹp luôn. Đây là face của Vegeta, rất đẹp, rất chi tiết và rất nét luôn. Những cái đường dặm lông mày nè các bạn thấy nè, rất là đẹp. Một cái điểm mà mình thích ở bộ mô hình này hơn hẳn hai cái bộ mô hình mà mình vừa so sánh vừa rồi, đó là cái bộ mô hình này nó có sự tương tác
giữa Goku và Vegeta. Đó, các bạn có thấy đặc biệt là ở cái chi tiết này, tay chạm tay nè, tay chạm gối nè, nó có một cái sự tương tác, sự đánh nhau mà khi mà chúng ta là người chơi chúng ta nhìn vào thì chúng ta thấy một cái sự đây là một cái cuộc chiến rõ ràng. Mà so với Infinity và VKH thì họ không làm được cái chi tiết này, họ chỉ làm hai nhân vật đứng không có tương tác, không có chạm vào nhau thì đứng xa ra thôi. Thì nói về cái sự tương tác giữa hai nhân vật thì đây cũng chính là một điểm cộng đáng giá mà F4 Studio đã mang lại cho chúng ta qua bộ hình này. Các bạn có thể thiết kế nó rất là hay luôn, mình phải nói rất là hay. Các bạn nhìn thấy nhân vật Vegeta gần như chỉ có chống một chân ở trong đây thôi, ngoài hết phần người còn lại ra phía ngoài đây. Đó, Goku thì chỉ chống một chân ở đây và hai bên thì nương tựa và đỡ vào nhau, nên là cảm giác nó rất là, mình phải gọi là sao ta, cảm giác nó rất là trong trên, nó rất là thật luôn, nhưng mà thật sự là rất là chắc chắn. Đây là một cái chi tiết mà mình phải nói là đắt giá mà F4 đã mang lại cho cái bộ mô hình này, rất là ảo ma luôn đó, ảo ma Canada luôn. Ôi ghê chưa, ghê chưa. Về cái phần sơn phết thì Vegeta và Goku được tạo hình khuôn mặt sơn phết rất là chuẩn đẹp, không có chi tiết thừa, không có chi tiết lem. Nó còn sơn của sơn tay thì da tay thì rất là hồng hào, rất là đẹp, nhìn rất là chân thật. Đó, quần áo thì được làm theo kiểu mà sọc caro này, nhìn nó có cái giống chất liệu giống như carbon vậy đó, rất là đẹp. Còn Goku thì làm cái kiểu quần áo sọc thì ra cái chất vải thì cũng rất là ok. Về effect, về những cái hiệu ứng này thì mình cảm giác là F4 rất là chỉnh chu trong những cái effect này, những effect rất là to, các bạn thấy nè, effect rất là to, rất là chắc chắn luôn đó. Cảm giác đây là một cái chi tiết chính luôn chứ không phải chi tiết mà chi tiết lặt vặt mà nhạc sức cho thêm nữa, rất là đẹp luôn. Và đặc biệt là tất cả những cái chi tiết của effect đều có 500 ở dưới nha các bạn, từ chi tiết nằm cũng có 500, chi tiết cố định gì cũng có 500, chi tiết nào cũng có 500 hết, trên người là đều có một miếng 500 bự gì hết nè để cố định lại. Đây là một cái chi tiết đáng giá mà đây mình sẽ cho các bạn nghe cái tiếng mà 500 nó kêu nè. Mình sẽ cho các bạn nghe cái tiếng 500 đó, các bạn thấy không, nó sẽ kêu nè, đó nó kêu bật vậy đó. Đây là cái tiếng mà cái người chơi mô hình Resin người ta rất là thích cái tiếng này, cái tiếng thể hiện cái sự chắc chắn, cái sự chỉnh chu mà nhà sản xuất đã gửi gắm đến bộ mô hình nó, chứ không phải ọp ẹp như là những cái bộ mô hình mà những cái lỗ người ta chỉ gắn cho thôi. Còn nói về giá tiền thì đây là một bộ mô hình với giá tiền rất vừa phải, không có bị ngáo giá. Thì như các bạn đã biết thì khoảng năm 2020 khi đó thì phong trào chơi Resin nó chưa có nhiều giống như bây giờ. Những bộ mô hình đẹp, những bộ mô hình chất lượng thì thường đa số nó có giá rất là cao. Nhưng mà với bộ mô hình này cái giá Pre mở bán lúc đầu nó chỉ rơi vào tầm khoảng 13,7 triệu. Mình nghĩ 13,7 triệu bộ mô hình 14, thậm chí là mình nghĩ cái này có thể xếp vô 13 luôn cũng được, rất là to, rất là đẹp. Thì đây là một cái giá cực kỳ thơm, cực kỳ đẹp ở thời điểm đó. Cái chi tiết mà chưa về ý đầu tiên của mình với bộ mô hình F4 này đó là nó quá to. Chính cái to là cái lợi thế, cái điểm cộng mà khi mình nói ban đầu, nhưng mà nó cũng là một cái khuyết điểm mà mình muốn đề cập tới ở đây, chính là cái bay nó quá to. Quá to thì sẽ dẫn đến việc các bạn rất là khó trưng bày trong cái bộ sưu tập của mình, với cái chiều bán kính của nó rơi vào tầm khoảng gần 60 cm. Nhưng mà để các bạn trưng được bộ hình này, các bạn phải có diện tích hơn, cái bán kính hơn, cái chu vi hơn 60 cm. Bởi vì sao? Bởi vì những cái mảng đất đá như thế này nè, nó sẽ chồi ra khoảng thêm 10 phân, 20 phân nữa. Thì để trưng cái bộ hình này các bạn phải có một cái diện tích nó rơi khoảng 80 cm cái chiều rộng đó để các bạn trưng. Còn chiều cao theo nhà sản xuất là 60 cm. Và chính vì to như vậy thì nó sẽ dẫn ra những cái gì nữa, dẫn ra những cái chi tiết ở bay nè, nó sẽ làm như là nhà sản xuất người ta đang muốn làm những cái chi tiết bay kiểu như là nứt, kiểu như là nhìn nó cũ kỹ, nhưng mà chính vì to quá và nhà sản xuất sơn phết những cái chi tiết này không được chuẩn cho lắm, nên mình nhìn nó cảm giác nó lem nhem luốt nhút như là nó bị dơ vậy đó, chứ nó không ra được cái chất của cái bay nhìn nó cũ kỹ. Đó là cái điểm mà mình chưa vừa ý. Cái điểm mình chưa vừa ý thứ hai đó là cái bay, cái phần đá này chính vì to nên là cái phần đá này làm hơi thô, cảm giác nó không có được mượt mà cho lắm. Phần đá và khối này tuy sơn phết thì nhà sản xuất cũng sơn phết đổ bóng rất là đẹp, nhưng mà cảm giác cái phần đá nó còn hơi bị thô cứng, nó không có tự nhiên, nhìn đá nó không có kiểu như là nó không có đẹp lắm. Còn về cái phần nhân vật Goku thì nếu các bạn tinh ý, các bạn có thể để ý thì các bạn
Hình thực tế các bạn nào sở hữu các bạn sẽ thấy là cái màu áo Goku nó chưa có giống như trong truyện lắm, nó hơi ngã sang màu đỏ. Thì cái này chi tiết này thì cũng nhỏ thôi, nhưng mà mình cũng không có thích lắm. Nếu mà làm đúng cái màu vàng vàng của truyện luôn thì nó đẹp hơn. Và một cái chi tiết mà mình muốn nhắc tới nữa đó chính là tạo hình đánh đấm của Goku và Vegeta. Như các bạn cũng đã biết, đây là một cái trận chiến một mất một còn giữa hai nhân vật Goku và Vegeta Majin. Nhưng mà nhà sản xuất người ta sơn phết hai nhân vật này nhìn nó còn sạch sẽ quá, nhìn nó còn chưa có ra một cái trận chiến mà nảy lửa mà hai bên đều bị thương tích. Các bạn thấy những cái vết máu này nè, nhìn nó còn hơi giả trân quá, nó chưa có thật lắm. Nhìn thì nó chỉ như là những cái vết sơn nó bị lem vô tay vậy thôi, ngoại trừ cái vết máu ở khuôn mặt thì làm khá chuẩn nha. Nhưng mà những cái vết máu ở tay nè, những cái vết máu ở chân, những cái vết máu ở phần body á, mình nhìn thấy nó chưa có chân thật lắm. Còn về LED á, thì bộ mô hình này hoàn toàn không có LED. Đối với nhiều bạn á, thì có lẽ đây là một cái khuyết điểm, nhưng mà với mình, cá nhân mình thì đây là một cái ưu điểm. Tại vì LED thì có khi là chẳng bao giờ bạn sử dụng. Từ lúc bạn mua bộ mô hình về có khi bạn sẽ cắm để check xem cái LED đó hoạt động có bình thường không, và có lẽ là bạn sẽ cất luôn cái LED đó và chỉ để bộ hình trưng bày thôi. Nên theo mình thì LED là không cần thiết cho bộ hình này. Và để tóm lại cái bộ mô hình F4 này, những cái điểm khen, những điểm chê, thì câu hỏi mà các bạn đặt ra là vậy cuối cùng rốt cuộc bộ mô hình này có đáng tiền, có đáng mua, có đáng sưu tầm không? Thì câu trả lời của mình là có. Nhưng với thời điểm mà nó mở giá pre thì lúc đó theo mình thấy cái giá đó rất là ổn, cái giá đó xứng đáng được coi là tiền ít thật nhiều. Nhưng mà ở thời điểm hiện tại thì bộ mô hình này mình nghĩ nó đã lên tầm khoảng 15, 16 hoặc thậm chí hơn nữa. Thì mình nghĩ giá đó thì các bạn có thể chờ đợi những cái sản phẩm Goku và Vegeta. Tại cái cảnh này kinh điển lắm, sẽ có rất nhiều cái studio người ta sẽ làm, nên là các bạn phải chờ. Còn nếu các bạn thích cái bộ mô hình này, thích cái hoạt cảnh này, thích cái tạo dáng này, thích cái studio F4 này thì phải triển thôi. Bởi vì bộ mô hình này theo mình thấy là xứng đáng chơi và xứng đáng sưu tầm, xứng đáng có trong bộ sưu tập của mình. Và đúng với cái tên gọi mà của studio F4 là From Fan và For Fan, tất cả đến từ người hâm mộ và tất cả dành cho người hâm mộ. Đó là những cái slogan rất là hay mà F4 đã truyền tải đến người hâm mộ, và đặc biệt thể hiện rõ qua bộ mô hình Goku và Vegeta này. Và mình nghĩ là nó xứng đáng là bộ mô hình quốc dân, được người hâm mộ đón nhận, bởi vì những cái gì mà nhà sản xuất, những cái gì mà studio đã thể hiện, đã đem đến cho người hâm mộ qua bộ mô hình này, từ những cái chi tiết rất là nhỏ như effect như thế này, mình cảm thấy rất là ok. Và mình sau bộ hình này thì mình cũng có tìm hiểu và mua được một số cái bộ mô hình của F4 Studio, và mình cũng rất là hài lòng. Và nếu có điều kiện được các bạn like, được các bạn subscribe cho kênh của mình thì mình sẽ có thời gian và sẽ review tất cả những mô hình của F4 cho các bạn xem. Và bây giờ thì mình xin mời tất cả các bạn hãy cùng nhìn lại một lần nữa bộ mô hình Goku và Vegeta Majin đánh nhau, được thực hiện bởi F4 Studio, From Fan, For Fan. I get lost sometimes and I can't seem to find a light between the walls I built for myself right in my mind. And then you came over and you showed me love that I never had seen before. And now when I got you, it's all gonna be alright. Thinking about all the things we did tonight, what a time to be alive. Just you and I, just you and I. Only you can put the fire out. You can turn it all around. You can lift me off the ground, so we can fly again, so we can fly again. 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 I've been trying hard not to go out of my mind, and all I need right now is for you to stay the night.